Chào mừng quý vị và các bạn đến với bản tin noichuyenhay.com. Bản tin hôm nay có những nội dung chính như sau. Tin tức quốc tế, nhìn từ cuộc chiến chống IS, cuộc đấu tranh đầy máu và nước mắt. Quý vị và các bạn thân mến, cuộc chiến đấu chống phiến quân khủng bố nhà nước Hồi giáo tự xưng IS đã kéo dài trong suốt nhiều năm qua. Cả thế giới đang dõi theo những anh hùng như Nga, Mỹ, Pháp, xem họ sẽ làm được những gì để chống lại tội ác. Cái mà chúng ta thấy từ các cuộc chiến tranh đó là cái chết của những người dân thường vô tội. Vụ khủng bố vào máy bay Nga hay sự xả súng đẫm máu tại Pháp đều nhằm vào những người dân thường như chúng ta. Một trong những nguyên nhân khiến IS ngày càng lớn mạnh đó là chúng dựa vào yếu tố tâm linh tôn giáo để kêu gọi những thanh thiếu niên tuổi mới lớn gia nhập hàng ngũ chiến đấu. Các chiến binh IS sẵn sàng tử vì đạo, cái mà chúng gọi là chiến đấu vì Chúa Trời. Một lần nữa cho thấy việc giáo dục kỹ năng sống cho thanh thiếu niên tuổi mới lớn, tự học cách bảo vệ bản thân mình trong xã hội phát triển đầy rẫy cám dỗ, ngày nay quan trọng như thế nào. Tại thành phố Aleppo của Syria, có một ngôi trường đặt tên theo trùm khủng bố đã bị tiêu diệt, Osama Bin Laden. Đây chính là một trong những nơi nhóm Hồi giáo cực đoan IS huấn luyện trẻ em thành các phần tử khủng bố. Hầu hết trẻ em tại Aleppo và các khu vực khác của Syria đã không đến trường từ 3 năm nay. Nhưng rồi, những ngôi trường như Osama Bin Laden xuất hiện, vốn thực chất chỉ là một trại huấn luyện các phần tử thánh chiến, nơi trẻ em học cách để chặt đầu người khác và đánh bom liều chết. Các em nhỏ thậm chí còn được dạy cách chặt đầu một người khác ra sao và được đưa cho búp bê để thực tập. Những đứa trẻ hồn nhiên bị tiêm nhiễm tư tưởng thánh chiến và huấn luyện sử dụng vũ khí từ rất sớm. Thế hệ trẻ em này chính là thế hệ nhà nước Hồi giáo. Thế hệ này sẽ chiến đấu với những kẻ vô thần và phản bội đạo Hồi, người Mỹ và các đồng minh của chúng theo ý Chúa. Khoảng 4.000 người mất con do chúng bỏ nhà để theo tổ chức tự xưng nhà nước Hồi giáo IS. Nỗi đau mất con và cuộc đấu tranh nội tâm của mỗi người là một câu chuyện bi thương. Từ khi nội chiến Syria nổ ra vào 4 năm trước, khoảng 20.000 người nước ngoài đã đến Syria và Iraq để gia nhập các phe phái Hồi giáo cực đoan. Hơn 3.000 người đến từ phương Tây, một số người nhận sự ủng hộ, chúc phúc từ gia đình nhưng phần lớn ra đi bí mật. Hành động của họ khiến cha mẹ phải chịu đựng nỗi đau đớn khôn tả. Họ vừa vật lộn với nỗi đau mất con, vừa chống chọi cảm giác tội lỗi về tội ác con họ có thể đã gây ra và nỗi xấu hổ khi đối mặt với sự thù ghét từ bạn bè, hàng xóm. Những bậc cha mẹ nhận ra họ không biết gì về đứa con do chính họ sinh ra. Nhiều năm qua, hàng chục bà mẹ trên thế giới liên hệ với nhau, kết thành liên minh kỳ lạ giữa những người có chung nỗi mất mát. Jill Lott, một nhà báo của The Huffington Post, đã tới nhiều nước trên thế giới như Đan Mạch, Canada, Na Uy để gặp những người mẹ phải chịu nỗi đau đớn khôn cùng sau khi con bỏ nhà để theo tổ chức tự xưng nhà nước Hồi giáo IS. Hoàn cảnh của họ khác nhau, song họ phải vật lộn với nỗi bất hạnh chung. Vâng, quý vị và các bạn thân mến, mâu thuẫn sắc tộc, tôn giáo, đảng phái, chính trị luôn là vấn đề thời sự nóng hổi trong suốt nhiều năm qua. Chiến tranh cuối cùng chỉ là sự giết hại lẫn nhau giữa người và người. Trải qua nhiều thế kỷ, nhiều cuộc chiến tranh đẫm máu, thay vì chúng ta đang sống trong hòa bình ấm no, có lẽ đó là điều hạnh phúc nhất. Thay vì ngồi chờ đợi có một phép màu kỳ diệu cho thế giới hòa bình, thì chúng ta hãy tự học cách bảo vệ bản thân mình, sống có ý nghĩa và trở thành những người công dân có ích. Chuyên mục tin tức quốc tế đã khép lại bản tin noichuyenhay.com ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.